Cô chào bạn Bảo Thư giới thiệu về mình nào. Con chào cô, chào tất cả. Mình tên là Bảo Thư, Thì nói to một chút nhé. 5 tuổi. Mình học lớp Đắc Lên, trường mầm non Việt City City. Sở thích của mình là thích ăn kem. Học bố mình là bác sĩ. Bố tên là bố Đinh Trọng Hà. Bố là người xây dựng 0983 929 577. Điện thoại của mẹ là số mấy con nhỉ? Địa chỉ nhà mình ở một trong hai bản tù, thành phố Nghệ An. Ông mang lên ví trước cô chút tắt. Rồi. Cô cảm ơn bạn Bảo Thư. Rồi trong học thì chúng mình được học các bài học về chủ đề và chủ điểm này. Ngày hôm nay cô trò mình sẽ cùng nhau ôn về các kiến thức đã học con nhé. Bạn sẵn sàng thế nào? Are you ready? Yes. Trả lời cho to nhé. Yeah. Nào, đầu tiên mình biết số lượng này. Bạn Ngọc thử hãy cho cô biết là có những con chữ số mấy đấy nhá. 34, số 3, số 7, số 53, số 88, số 100, 84. Đúng rồi, rất tốt. Bây giờ chúng ta chuyển sang phần thứ hai là biết về số lượng này. Các bài tập về số lượng. Bây giờ bạn Bảo thử hãy cho cô biết bài tập đầu tiên nào. Bạn Bảo thử hãy cho cô biết là cô có tất cả bao nhiêu con búp bê nào. Con thường có 7 con búp bê. Chúng mình kiểm tra đáp án nhé. Đáp án chính xác cho Bảo Thư. Bài tập số 2 về số lượng này. Bảo thử hãy cho cô biết là cô có tất cả bao nhiêu chiếc ô tô nào. Con thường có 9 chiếc ô tô. Tất cả. Tất cả 9 chiếc ô tô. Kiểm tra đáp án nhé. Đúng không Bảo Thư? Bài tập số 3 với số lượng này. Bảo thử hãy cho cô biết là cô có tất cả bao nhiêu quả bóng nào. Con thường có tất cả có 10 quả bóng. Kiểm tra đáp án nhé. Đáp án chính xác. Chúc mừng Bảo Thư. Bài tập thứ tư về số lượng này. Bảo thử hãy cho cô biết là cô có tất cả bao nhiêu cái bát nào. Con thường có 8 cái bát quả. Kiểm tra đáp án nhé. Chúc mừng Bảo Thư. Bây giờ bài tập cuối cùng về số lượng. Bảo thử hãy cho cô biết là cô có tất cả bao nhiêu cái cốc nào. Con thường có 6 cái cốc. Kiểm tra đáp án nhé. Ôi, chính xác. Chúc mừng Bảo Thư. Và bài tập bây giờ trong phần tiếp theo đó là cùng về toán này, đó là nhận biết các hình này. Bây giờ Bảo Thư hãy cho cô biết là cô có những hình nào đấy nhé. Nào. Hình tứ giác, hình tam giác, hình tròn, hình vuông. Đúng rồi, rất cố gắng. Bây giờ cô cho mình cùng chuyển sang phần tiếp theo về tiếng Việt nhá. Để xem là bạn Bảo Thư có trả lời ở phần tiếng Việt này giỏi như ở phần toán không nào. Trên màn hình của cô là có tất cả 29 chữ cái này. Và bây giờ cô sẽ chỉ vào các con chữ bất kỳ và bạn Bảo Thư hãy cho cô biết là cô có con chữ gì đấy nhá. Nào, chữ gì đấy nào. Chữ tơ, chữ dơ, chữ vơ, chữ ơ, chữ sơ, chữ e.
nhanh nào. dấu sắc, dấu huyên, dấu ngã, dấu hỏi, dấu năng. Rất tốt. Yeah. Và bây giờ cô cho mình cùng số sáng tập tiếp theo, đó là một bộ môn mà chúng ta đã học trong môn đúng nào. Một môn đó là bài về phân loại động vật thực vật này. Bây giờ bạn đọc thử lại cho cô biết là bất kỳ là cô thuộc nhóm động vật hay là thực vật nhá. Con Vi thuộc nhóm thuộc nhóm gì? Động vật, Đúng rồi, rau cải. thực vật, Đúng rồi, động vật, đúng rồi, rất tốt. Cô cà rốt. thực vật, động vật, thực vật. Rất tốt. Yeah. Tiếp theo nào là cùng câu hỏi về môi trường sống các loài động vật này. Có 3 môi trường sống của động vật, đó là môi trường trên không này, dưới nước này và trên cạn này. Bây giờ bạn đọc thử hãy cho cô biết là cô có các con vật của cô sống ở những môi trường nào đấy nhé. Đầu tiên là con tôm, nó sống ở đâu? Dưới nước, Con gà sống ở đâu? trên cạn. Đúng rồi, Con chim sống trên không, rất tốt. Con mèo, trên cạn. con cá, Dưới nước, đúng rồi. Con voi, trên cạn trên cạn, hay là dưới nước ở trên không nhỉ? trên cạn. Đúng rồi, rất tốt. Dạ. Bây giờ chúng ta chuyển chuyển sang phần tiếp theo, đó là cùng về động vật này. Nhưng mà câu hỏi sẽ khác, con chú ý nghe câu hỏi nhá. Bây giờ bạn đọc thử lại phân loại cho cô này. Con vật nào thuộc nhóm động vật nuôi và con vật nào thuộc nhóm động vật trong rừng nhá. Và thứ chú ý là động vật nuôi trong rừng. Đầu tiên con lợn thuộc nhóm động vật gì? Động vật nuôi, Đúng động rồi. vật trong rừng. Con gì đấy? Con gì nhỉ? Sư tử, Cần giống cho con từ là con gì? Đúng rồi. động vật nuôi, Con gì đấy? chó, Bảo Tử có thích nuôi chó không? Thích à? Nhưng Bảo Tử có nuôi chó không? Thì em cho cùng ăn nói về nuôi con chó nhá. Vịt thuộc nhóm động vật nuôi trong rừng nhỉ? muối, Rồi, đúng rồi. Nga, động vật nuôi, đúng rồi. động vật trong rừng. Đúng rồi, rất tốt. Và câu hỏi cuối cùng về các loại phương tiện giao thông nào. Có 4 loại đường giao thông này, đó là đường không này, đường gì đấy? Đường thủy, Đường gì nào? đường bộ, Và đường gì cuối cùng đây? đường sắt. Đúng rồi. Và bây giờ bạn có tự hãy chỉ cho cô là các phương tiện này thuộc loại đường nào nhé. Hãy cho đây đi. Yeah. Nào. Ô tô. Đường không, Đúng rồi. đường bộ, Đúng rồi. đường không, đường bộ, Đúng rồi, rất tốt. đường bộ, Đúng rồi. đường thủy, Đúng rồi. đường sắt. Đúng rồi. Yeah. Vừa rồi cô thấy bạn Ba Thúy rất là cố gắng trả lời các câu hỏi của cô này. Và cô chúc bạn mọi người sẽ học kỳ 2 này thật ngoan này và phát huy nữa con nhé. Và cô cảm ơn Ba Thúy. Yeah.